Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Nhân dịp Giáng sinh và năm mới, mình sẽ cùng nhìn lại một trong những bộ phim kinh điển của tuổi thơ, Ở nhà một mình. Câu chuyện bắt đầu với gia đình McAllister chuẩn bị cho kỳ nghỉ Giáng sinh tại Paris. Trong lúc gia đình vội vã khởi hành, cậu bé Kevin đã vô tình bị bỏ quên ở nhà một mình. Ban đầu, khi tỉnh dậy nhận ra mình chỉ có một mình, Kevin cũng tận dụng cơ hội để tận hưởng niềm vui như bất kỳ đứa trẻ nào khác. Tuy nhiên, kịch tính thực sự bắt đầu khi Kevin phát hiện hai tên trộm Harry và Marv đang lên kế hoạch đột nhập vào nhà cậu vào đêm Giáng sinh. Bằng sự thông minh, Kevin đã sáng tạo đủ loại bẫy và chiêu trò kỳ quặc để bảo vệ ngôi nhà bằng mọi giá. Bộ phim với nội dung hài hước, cộng thêm không khí Giáng sinh đầy cảm xúc và sự đáng yêu của Kevin trên màn ảnh đã chiếm được cảm tình của khán giả và trở thành một biểu tượng cho dòng phim Giáng sinh dành cho gia đình. Và kỳ nghỉ của Kevin có lẽ sẽ không thú vị như thế nếu thiếu phần âm nhạc thiên tài của nhà soạn nhạc John Williams. John Williams cũng là nhà soạn nhạc cho những bộ phim kinh điển như Star Wars, Harry Potter hay Jurassic Park. Bộ phim mở đầu với một giai điệu nhẹ nhàng, lung linh của bài hát chủ đề Somewhere in My Memory. Những nhạc cụ được sử dụng bao gồm chuông gió tổng hợp, celeste, xylophone và glockenspiel. Việc chọn đúng nhạc cụ cũng là một nghệ thuật. Những âm sắc trên cao này vừa diễn tả sự hồn nhiên, vui tươi của cậu bé, đồng thời vẫn vừa đủ mong manh để miêu tả sự cô đơn và hoang mang của một đứa trẻ khi phải ở nhà một mình. Nhạc phim bắt đầu kịch tính sau đó với những giai điệu bí ẩn hơn, gợi lên sự lo âu và bất an. Cùng với sự xuất hiện của tên trộm Harry trong vai viên cảnh sát giả đang thám thính tình hình ngôi nhà. Bộ gỗ cao kết hợp với đàn celeste, ngoài việc miêu tả sự hồn nhiên, còn gắn liền với yếu tố siêu nhiên. Với Tchaikovsky là người đầu tiên sử dụng thủ pháp này trong điệu nhảy của những cô tiên kẹo cứng, Dance of the Sugar Plum Fairy, từ tổ khúc Giáng sinh Nutcracker, kẹp hạt dẻ. Sau này, John Williams lại một lần nữa sử dụng đàn celeste trong chủ đề chính của loạt phim phép thuật nổi tiếng Harry Potter. Một số đoạn nhạc khác cũng cho thấy sự tương đồng giữa giai điệu trong Ở nhà một mình và tổ khúc kẹp hạt dẻ của Tchaikovsky. Đó cũng là lý do âm nhạc trong phim mang một không khí Giáng sinh rất cổ điển. Tiếp theo là cảnh các cậu bé nhìn thấy người hàng xóm bí ẩn Molly đang xúc tuyết. Giai điệu u ám được thể hiện qua bộ gỗ, gợi lên sự lo âu. No way. See the garbage can full of salt? That's where he keeps his victims. The salt turns the bodies into mummies. Khi ông Molly quay lại nhìn các cậu bé, chủ đề biểu tượng Dies Irae vang lên qua tiếng chuông ống đầy điềm báo, khiến các cậu bé hoảng sợ chạy về phòng. Dies Irae là một giai điệu được sử dụng trong các thánh lễ an táng từ thời Trung Cổ, và sau này nhiều nhạc sĩ vẫn mượn 4 nốt đầu tiên trong chủ đề này để miêu tả về cái chết và sự nguy hiểm.
kill him. Tuy nhiên, như mình đã biết, ông lão Marley không hề đáng sợ như vẻ bề ngoài. Điều này được thể hiện sau đó qua phân cảnh sau. Ca khúc Giáng sinh cổ điển Oh Holy Night được Williams hòa âm và trình bày qua dàn hợp xướng nữ, đàn organ và dàn nhạc. Đây là phần nền cho phân cảnh Kevin cuối cùng cũng vượt qua được nỗi sợ ông Marley và cả hai ngồi trò chuyện với nhau trong nhà thờ. We'll see what happens. Merry Christmas. Merry Christmas. Cảnh phim kết thúc với bản Carol of the Bells, một bài thánh ca cổ xưa được chuyển thể cho hợp xướng. Điều đặc sắc là giai điệu của bản nhạc này thực chất là một cách tái hiện mới của 4 nốt nhạc Dies Irae. Từ một giai điệu chết chóc dần trở thành một bản nhạc thánh thiện. Sự biến đổi âm nhạc này cũng là một phép ẩn dụ cho sự thay đổi của ông Marley từ một người hàng xóm đáng sợ thành một ông lão nhân hậu. Một sự biến đổi đầy tinh tế như một minh chứng cho tài năng của John Williams. Ngay tiếp sau đó là bản nhạc có tên Setting the Trap vang lên khi Kevin nghĩ ra hàng loạt cách phòng thủ để bảo vệ ngôi nhà khỏi bọn trộm. This is my house. I have to defend it. Trên nền nhịp điệu của bộ gõ mang phong cách pop, chúng ta nghe thấy sự hòa quyện tuyệt vời giữa nhiều nhạc cụ và chủ đề khác nhau. Với dàn nhạc dây, các than âm tăng dần của bộ gỗ, cùng tiếng chuông từ xe trượt tuyết và glockenspiel làm điểm nhấn. Những đoạn nhạc tiếp theo liên tiếp thể hiện những thất bại hài hước mà hai tên trộm phải chịu khi những cái bẫy sáng tạo của Kevin liên tục làm hỏng kế hoạch của chúng. You guys give up or you're thirsty for more? Để tạo ra cảm giác sinh động, John Williams đã phải tính toán thời gian chính xác để âm nhạc phù hợp với từng khoảnh khắc hài hước trong phim. Kỹ thuật này cũng có một tên gọi khác là Mickey Mouse, thường được sử dụng trong những bộ phim hoạt hình. Phần nhạc kết thúc với một chút lo âu, trước khi bản nhạc chủ đề Somewhere in My Memory vang lên, khi ông Marley giải cứu Kevin và làm nên cái kết có hậu. Come on. Let's get you home. Sáng hôm sau, mọi việc dần trở lại đúng quỹ đạo của nó khi Kevin được đoàn tụ với mẹ và gia đình. Và ông Marley hòa giải và gặp lại con trai cùng cháu gái. John Williams kết thúc bộ phim với một phiên bản hoàn chỉnh của Somewhere in My Memory. Một giai điệu thật sự tuyệt diệu. Với Ở nhà một mình, John Williams đã mang đến nhiều chủ đề âm nhạc đẹp đẽ và tài tình đan xen chúng với những bài hát truyền thống để tạo nên một bức tranh âm nhạc diệu kỳ. Âm nhạc như là một nhân vật riêng vừa nắm bắt được tinh thần của kỳ nghỉ lễ, vừa thể hiện được những cảm xúc tinh tế trong hành trình của cậu bé Kevin. Vừa duyên dáng, cảm động nhưng đồng thời cũng có những tông màu xám, khiến người xem vẫn cảm nhận được nỗi sợ hãi của một đứa trẻ bị bỏ lại một mình. Sự xuất sắc của nhạc phim Ở nhà một mình nằm ở sự đa dạng cảm xúc này. Đó là một chuyến tàu lượn cảm xúc, nắm bắt sự hồn nhiên của tuổi thơ, hài hước từ những cái bẫy của Kevin đến những khoảnh khắc ấm áp của gia đình. Nhạc phim dễ tiếp cận và dễ nhận biết nhưng cũng có nhiều lớp phức tạp và chỉ được khám phá dần qua mỗi lần nghe lại. Trong đó, sự chuyển mình từ một bản nhạc phim thành một giai điệu mùa lễ hội có lẽ là đủ để khẳng định cho bản nhạc chủ đề Somewhere in My Memory là một trong những tác phẩm trường tồn nhất của John Williams. Bài hát giờ đây đã vượt ra khỏi phạm vi bộ phim và vẫn được yêu thích, ngay cả với những người không biết đến nguồn gốc ban đầu của nó. Một bản nhạc gợi lên rất nhiều hoài niệm. Điều đó không chỉ nằm ngay trong tên gọi của nó, mà còn nằm ở phần lời kết thúc bài hát và đồng thời cũng khép lại tập hôm nay của chúng ta.